Mẫu bàn ăn 6 ghế, seo sập sàn nhé cả nhà. Seo sập sàn, kích thước của nó là rộng 75 và dài là 1m6. Đó, bình thường em đang báo là 4,8 triệu, nhưng mà bây giờ em bớt 800.000, 800k là còn 4 triệu thôi. Thì tại sao lại bớt 800k? Thì đây, cái phần cây thì nó hơi bị nứt một chút, nhưng mà đã chám keo AB rồi. Đó, 4 triệu nha cả nhà. Bác nào quan tâm thì IB cho em cho nó trôi luôn. Cái phần vân chun này cực đẹp này. Đó, cái phần đấy hơi nứt chút, nhưng mà cái phần này thì hơi đẹp. Đó. Rồi, chào cả nhà nhé.